Sức mạnh của sự tách biệt, bí quyết khiến họ không thể ngừng nghĩ về bạn. Bạn đã bao giờ cảm thấy mình bị mắc kẹt trong một mối quan hệ mà mọi nỗ lực đều không được đáp lại như mong đợi? Cảm giác như mình luôn phải đuổi theo, cố gắng tìm kiếm sự chú ý, trong khi người kia dường như chẳng mảy may để ý. Cảm giác ấy không chỉ làm tổn thương mà còn khiến bạn dần đánh mất bản thân. Nhưng nếu tôi nói rằng bạn hoàn toàn có thể thay đổi điều này, không phải bằng cách cố gắng nhiều hơn, mà ngược lại, bằng cách lùi lại và để chính sự tách biệt trở thành sức mạnh. Hãy tưởng tượng một tình huống, thay vì bạn luôn là người tìm kiếm, luôn xuất hiện, bạn lại chọn cách giữ khoảng cách. Khi ấy, người kia sẽ tự hỏi, tự tò mò, và cuối cùng không thể ngừng nghĩ về bạn. Chính sự vắng mặt của bạn sẽ làm nên sức mạnh. Epictetus từng nói, điều duy nhất nằm trong tầm kiểm soát của bạn là cách bạn phản ứng trước hoàn cảnh. Điều đó có nghĩa là bạn không thể kiểm soát cách người khác đối xử với mình, nhưng bạn hoàn toàn kiểm soát được cách mình phản ứng. Và khi bạn ngừng đuổi theo, bạn không chỉ lấy lại sự tự tôn, mà còn trao cho chính mình cơ hội để được tôn trọng. Sự tách biệt không phải là việc biến mất hoàn toàn, lạnh lùng hay làm tổn thương người khác. Nó không phải là một hành động trả đũa. Ngược lại, đó là cách bạn khẳng định giá trị bản thân, cho người khác không gian và thời gian để nhìn nhận lại sự quan trọng của bạn. Khi bạn rút lui một cách có chủ ý, sự im lặng của bạn sẽ tạo nên khoảng trống, và trong khoảng trống ấy, họ sẽ bắt đầu nhận ra sự hiện diện của bạn quan trọng đến mức nào. Hãy thử nghĩ mà xem, càng cố gắng theo đuổi, bạn càng cảm thấy mình đang đánh mất dần bản thân. Bạn như đang chạy trên một chiếc máy chạy bộ, nỗ lực rất nhiều nhưng lại chẳng tiến về đâu. Nhưng khi bạn dừng lại, bạn không từ bỏ, bạn chỉ đang cho phép chính mình lấy lại thế chủ động. Tony Gaskins từng nói, bạn dạy người khác cách đối xử với bạn thông qua những gì bạn cho phép. Nếu bạn luôn sẵn sàng, luôn nhượng bộ, bạn đang dần dạy họ rằng sự hiện diện của bạn là điều hiển nhiên. Nhưng khi bạn dừng lại, bạn không chỉ khiến họ bất ngờ mà còn tạo cơ hội để họ suy nghĩ lại về cách họ đối xử với bạn. Khi bạn lùi lại, bạn không chỉ lấy lại quyền kiểm soát mà còn tạo ra sự bí ẩn, một yếu tố khiến bạn trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Con người thường bị cuốn hút bởi những gì họ không hiểu hết, bởi những gì họ không thể hoàn toàn nắm bắt. Nếu bạn lúc nào cũng ở đó, luôn sẵn sàng, bạn sẽ giống như bản nhạc nền luôn được phát liên tục. Ban đầu, họ có thể chú ý, nhưng dần dần, họ sẽ quên mất sự tồn tại của bạn. Nhưng khi bạn tắt nhạc, chính sự im lặng đó sẽ làm họ giật mình và nhận ra rằng có điều gì đó đang thiếu. Đây chính là hiệu ứng mà sự tách biệt mang lại. Nó khiến người khác phải dừng lại và suy nghĩ, phải tự hỏi vì sao bạn lại khác đi. Đây không phải là lời kêu gọi bạn trở nên lạnh lùng hay thờ ơ. Sự tách biệt không có nghĩa là bạn từ bỏ tình cảm hay mối quan hệ. Ngược lại, đó là cách bạn thể hiện rằng bạn có giá trị riêng, rằng bạn không cần sự xác nhận từ bất kỳ ai để cảm thấy đủ đầy. Hãy nhớ rằng, sự hấp dẫn lớn nhất luôn xuất phát từ sự tự tin và độc lập. Khi bạn cho thấy rằng bạn hoàn toàn ổn dù có hay không có họ, bạn sẽ trở thành người mà họ khao khát. Marcus Aurelius từng nói, bạn có sức mạnh để lựa chọn cách phản ứng với mọi tình huống. Thay vì bám lấy người khác hoặc cầu xin sự chú ý, hãy chọn cách tập trung vào bản thân. Đầu tư vào chính bạn, vào đam mê, mục tiêu, những điều khiến bạn hạnh phúc. Hãy để họ thấy rằng cuộc sống của bạn không xoay quanh họ. Khi bạn có một cuộc sống ý nghĩa và đầy thú vị, bạn sẽ trở nên cuốn hút hơn bao giờ hết. Nếu bạn đang cố gắng thu hút sự chú ý của ai đó, đừng vội vã. Hãy giữ cho mình một chút bí ẩn. Đừng để họ biết tất cả về bạn ngay từ đầu. Hãy để họ tự tìm hiểu, tự tò mò và tự khám phá. Con người thường đánh giá cao những gì họ phải cố gắng để có được. Khi bạn giữ lại một chút không gian riêng, bạn không chỉ bảo vệ lòng tự tôn của mình mà còn khiến họ phải nỗ lực hơn để hiểu bạn, để chạm tới bạn. Cuối cùng, hãy nhớ rằng việc giữ khoảng cách không phải là sự yếu đuối. Seneca từng nói đôi khi, sống cũng là một hành động dũng cảm. Hãy sống một cách dũng cảm bằng cách khẳng định giá trị bản thân, bằng cách biết khi nào cần lùi lại để người khác tự nhận ra bạn quan trọng như thế nào. Điều này không chỉ giúp bạn xây dựng mối quan hệ lành mạnh mà còn tạo nền tảng cho một cuộc sống tự tin và đầy tự trọng. Nếu bạn đã sẵn sàng bước vào hành trình này, hãy để lại tuyên bố mạnh mẽ, tôi được ngưỡng mộ. Hãy biến câu nói này thành một kim chỉ năm, để bạn luôn nhớ rằng giá trị của bạn không phụ thuộc vào sự xác nhận từ bất kỳ ai.
Đây không chỉ là một lời tuyên bố mà còn là lời nhắc nhở rằng bạn đủ mạnh mẽ để tạo ra sự khác biệt trong cuộc sống của chính mình. Hãy để sự tách biệt làm nên kỳ tích. Lùi lại một bước để tiến xa hơn, không chỉ trong mối quan hệ mà còn trong hành trình tìm kiếm phiên bản tốt nhất của chính bạn. Bạn xứng đáng được yêu thương, tôn trọng và ngưỡng mộ, không phải vì bạn cầu xin, mà vì bạn chính là người khiến điều đó trở thành hiển nhiên. Sức mạnh của sự tách biệt, bí quyết khiến mọi người nhớ đến giá trị của bạn. Bạn có bao giờ cảm thấy mình đang mắc kẹt trong một mối quan hệ mà bạn luôn là người cố gắng, trong khi đối phương dường như chẳng mấy bận tâm? Bạn chạy theo họ, mong chờ sự chú ý, nhưng thứ nhận lại chỉ là cảm giác mệt mỏi và thất vọng. Đừng lo lắng, bởi bạn không cần tiếp tục sống trong vòng xoáy đó. Bí quyết nằm ở sự tách biệt, một cách tiếp cận thông minh và đầy sức mạnh để đảo ngược tình thế, giúp bạn lấy lại giá trị và khiến họ không thể ngừng nghĩ về bạn. Như Marcus Aurelius từng nói, hãy tập trung vào những gì bạn có thể kiểm soát và bỏ qua những gì không thể. Điều này chính là nền tảng của sự tách biệt tự nhiên và hiệu quả. Bạn không thể thay đổi cách người khác cảm nhận hay đối xử với mình, nhưng bạn hoàn toàn có thể kiểm soát cách bạn phản ứng với họ. Khi bạn chọn lùi lại, bạn không chỉ tạo ra không gian cho đối phương suy nghĩ mà còn giúp chính mình tìm lại sự cân bằng. Trong các mối quan hệ đã có sẵn, đặc biệt khi mọi thứ bắt đầu trở nên quen thuộc và nhàm chán, sự tách biệt chính là cách để thắp lại ngọn lửa. Nhưng trước khi cố gắng làm sống lại mối quan hệ, hãy tự mình thắp sáng ngọn lửa bên trong bạn. Hãy dành thời gian cho bản thân, theo đuổi sở thích cá nhân, chăm sóc cơ thể và tinh thần. Khi bạn quay trở lại với những điều khiến bạn cảm thấy hạnh phúc và tràn đầy năng lượng, bạn sẽ trở nên hấp dẫn hơn trong mắt đối phương. Họ sẽ tự nhắc nhở mình về lý do tại sao họ bị cuốn hút bởi bạn ngay từ đầu. Sự tách biệt ở đây không phải là việc tạo ra khoảng cách hay sự lạnh lùng. Đó là việc khẳng định rằng bạn vẫn giữ nguyên giá trị của mình, sống động, thú vị và đầy tự tin. Nếu bạn đang hy vọng người yêu cũ nhận ra những gì họ đã đánh mất, sự tách biệt cũng chính là vũ khí bí mật của bạn. Thay vì cầu xin sự quay lại hoặc cố gắng chứng minh rằng bạn đã thay đổi, hãy tập trung vào chính mình. Khi bạn phát triển và tỏa sáng mà không cần họ, họ sẽ bắt đầu cảm thấy sự trống vắng mà bạn để lại. Chính sự thiếu vắng này sẽ khiến họ suy nghĩ lại về những gì họ đã từ bỏ. Hãy nhớ rằng, sự tách biệt không phải là một chiêu trò hay mánh khóe. Đây là một tư duy sống mà bạn cần cam kết thực hiện một cách chân thành. Trong khi tạo ra khoảng cách, hãy tận dụng thời gian để trở thành phiên bản tốt nhất của chính bạn. Hãy đắm chìm vào đam mê, mục tiêu và những điều khiến bạn cảm thấy đang thực sự sống. Khi họ nhận ra rằng bạn không chỉ tồn tại mà còn phát triển mạnh mẽ, khoảng cách mà bạn tạo ra sẽ trở thành động lực khiến họ phải tìm đến bạn. Đây chính là lúc tình thế thay đổi. Nhiều người có thể lo lắng rằng nếu mình lùi lại, đối phương sẽ quên mất mình. Nhưng đừng sợ. Khi bạn lùi lại, bạn không biến mất. Bạn chỉ đang thay đổi động lực trong mối quan hệ. Bạn không còn là người luôn sẵn sàng, nhưng cũng không phải là người rời bỏ hoàn toàn. Sự hiện diện của bạn vẫn ở đó, nhưng với một hình thức khác, đầy tự tôn và bí ẩn. Khoảng cách không phải để làm tổn thương đối phương, mà là để họ có thời gian nhận ra giá trị của bạn, để họ nhận ra rằng bạn không còn là điều hiển nhiên mà họ có thể dễ dàng tìm thấy. Đồng thời, sự tách biệt cũng là món quà bạn dành cho chính mình. Đó là không gian để bạn tái kết nối với những gì làm bạn hạnh phúc, để bạn lấy lại sức mạnh từ bên trong. Khi bạn chăm sóc bản thân cả về tinh thần lẫn thể chất, bạn không chỉ cảm thấy tự tin hơn mà còn trở nên hấp dẫn hơn trong mắt mọi người. Bạn trở thành một người có giá trị cao, một người không dễ bị tổn thương bởi những gì người khác làm hoặc không làm. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy rằng hạnh phúc của bạn không phụ thuộc vào hành động của người khác, mà nằm ở cách bạn phản ứng với những hành động đó. Khi bạn ngừng theo đuổi và bắt đầu tập trung vào bản thân, những thay đổi kỳ diệu sẽ xảy ra. Những người từng coi thường bạn sẽ dần nhận ra rằng bạn đã thay đổi. Họ sẽ bắt đầu khao khát sự hiện diện của bạn, điều mà trước đây họ từng xem là điều hiển nhiên. Vì vậy, hãy lùi lại một bước. Điều này không chỉ giúp bạn có không gian để phát triển mà còn cho người khác cơ hội nhận ra giá trị thực sự của bạn. Bạn không cần phải đấu tranh để giành lấy sự chú ý của họ. Họ sẽ tự tìm đến bạn khi họ thấy rằng bạn đang sống cuộc đời mình một cách trọn vẹn nhất. Nếu bạn đã sẵn sàng thực hiện bước đi này, hãy để lại bình luận với dòng chữ "Tôi đang lùi lại". Đây không chỉ là một tuyên bố, mà là một cam kết với chính bạn về hành trình khẳng định giá trị và sức mạnh cá nhân. Hãy nhớ rằng,
khoảng cách không làm mờ đi giá trị của bạn. Ngược lại, nó làm nổi bật giá trị ấy trong mắt những người xung quanh. Như Epictetus đã nói, điều quan trọng không phải là những gì xảy ra, mà là cách chúng ta phản ứng với nó. Vậy nên, bạn đã sẵn sàng lấy lại sức mạnh của mình chưa? Đừng ngần ngại chia sẻ trải nghiệm và suy nghĩ của bạn. Và nếu những gì tôi chia sẻ chạm đến bạn, hãy nhấn thích và đăng ký kênh để chúng ta có thể tiếp tục đồng hành trên hành trình phát triển bản thân này. Hãy để sự tách biệt trở thành sức mạnh thay đổi cuộc sống của bạn. Khoảng trống và sức mạnh của sự vắng mặt, bí quyết để họ không thể quên bạn. Điều thứ hai mà tôi muốn nhấn mạnh chính là sức mạnh của khoảng trống mà bạn để lại khi quyết định lùi lại. Hãy thử nghĩ về điều này, bạn là người luôn sẵn sàng, luôn có mặt, luôn là người lắng nghe và quan tâm. Nhưng rồi, một ngày bạn rút lui, điều gì sẽ xảy ra? Đó không chỉ là sự vắng mặt về mặt vật lý, mà là một khoảng trống của năng lượng, của sự hiện diện mà bạn từng mang lại. Khoảng trống này giống như một bài hát yêu thích. Bạn nghe nó hàng ngày, nhưng thường không để ý đến cho đến khi nó dừng lại. Khi bài hát ấy im lặng, bạn bỗng nhận ra nó đã từng lấp đầy không gian và cảm xúc của bạn thế nào. Sự tách biệt của bạn cũng vậy. Khi bạn luôn sẵn sàng, người khác có thể dần quên đi giá trị thật sự của sự hiện diện của bạn. Nhưng khi bạn lùi lại, khoảng trống bắt đầu xuất hiện trong cuộc sống của họ, và họ sẽ phải đối mặt với sự thiếu vắng ấy. Hãy tưởng tượng một ngày bình thường của họ. Họ lướt qua mọi thứ, rồi bỗng nhận ra rằng đã lâu họ không nghe gì từ bạn. Ban đầu, có thể họ sẽ không mấy bận tâm, nhưng dần dần, sự vắng mặt đó sẽ trở nên rõ ràng, gây băn khoăn và kích thích sự tò mò. Tại sao bạn lại rút lui? Điều gì đã xảy ra? Chính sự tò mò này là bước đầu để họ nhận ra rằng bạn đã từng giữ một vị trí quan trọng trong cuộc sống của họ. Nhưng điều quan trọng nhất không nằm ở việc họ cảm nhận khoảng trống này thế nào, mà ở cách bạn sử dụng thời gian của mình khi bạn lùi lại. Trong khi họ đang cảm thấy thiếu vắng bạn, bạn lại đang lấp đầy khoảng trống đó bằng chính bản thân mình. Bạn không chờ họ nhận ra giá trị của bạn. Bạn tận dụng thời gian này để tập trung phát triển cá nhân, theo đuổi những đam mê và làm những điều khiến bạn cảm thấy hạnh phúc. Marcus Aurelius từng nói, hạnh phúc của bạn phụ thuộc vào chất lượng suy nghĩ của bạn. Khi bạn đầu tư vào chính mình, bạn không chỉ nâng cao chất lượng cuộc sống mà còn trở nên mạnh mẽ và tự tin hơn. Hãy thử hình dung, trong khi họ bắt đầu cảm thấy sự thiếu vắng của bạn, bạn lại đang trở nên hấp dẫn hơn, tràn đầy năng lượng tích cực và sự độc lập. Có điều gì đó rất cuốn hút ở một người biết giá trị của mình và không để hạnh phúc của họ phụ thuộc vào người khác. Chính điều này sẽ khiến bạn nổi bật một cách tự nhiên mà không cần phải cố gắng chứng minh. Có thể bạn tự hỏi, nếu họ không nhận ra sự vắng mặt của tôi thì sao? Nếu họ không quan tâm thì sao? Đừng lo lắng, bởi đó cũng là một câu trả lời. Điều đó cho bạn biết rằng họ không thực sự đầu tư vào mối quan hệ này, và sự rõ ràng đó sẽ giúp bạn giải phóng chính mình. Bạn xứng đáng với một mối quan hệ tốt hơn, một người thực sự nhìn nhận giá trị của bạn. Tuy nhiên, trong hầu hết trường hợp, họ sẽ nhận ra, bởi bạn không chỉ lấp đầy khoảng trống mà còn mang lại ý nghĩa cho cuộc sống của họ. Thời gian sẽ giúp họ nhận ra rằng những gì bạn mang đến không dễ tìm thấy ở bất kỳ ai khác. Chính sự tách biệt này sẽ khiến họ dần ý thức được tầm quan trọng của bạn. Triết lý khắc kỷ luôn nhắc nhở chúng ta rằng hạnh phúc không đến từ việc kiểm soát mọi thứ, mà từ việc kiểm soát chính mình. Epictetus từng nói hạnh phúc không phải là có mọi thứ ta muốn, mà là kiểm soát những gì trong tầm tay. Thay vì cố gắng nắm giữ một mối quan hệ, hãy sử dụng khoảng thời gian này để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Tập trung vào mục tiêu, niềm vui và sự phát triển cá nhân. Trong khi bạn xây dựng cuộc sống của mình, họ sẽ nhận ra rằng bạn không còn là điều hiển nhiên, mà là một sự hiện diện đặc biệt mà họ đã đánh mất. Và khi điều đó xảy ra, bạn đã ở một vị thế mạnh mẽ hơn, không phải để cầu xin sự quay lại, mà để đón nhận hoặc từ chối họ với sự tự tin và tự chủ. Hãy nhớ rằng, điều quan trọng không phải là cảm giác của họ, mà là cách bạn sử dụng thời gian và năng lượng của mình. Khi bạn tập trung vào chính mình, bạn không chỉ lấy lại sức mạnh mà còn tạo ra nền tảng để họ nhận ra giá trị của bạn. Đây chính là cách bạn lật ngược tình thế, thay đổi động lực trong mối quan hệ và xây dựng một cuộc sống mà bạn kiểm soát hoàn toàn. Nếu bạn đồng ý với điều này, hãy để lại bình luận với dòng chữ "Tôi đang sống vì bản thân mình". Đây không chỉ là một tuyên bố, mà là một cam kết mạnh mẽ rằng bạn chọn đặt bản thân lên hàng đầu. Hãy tận dụng khoảng trống để tái định nghĩa giá trị của mình.
và để họ không thể không nhận ra bạn là ai. Bạn chính là nguồn năng lượng mà họ không thể thay thế. Cái bẫy so sánh, khi họ nhận ra bạn là người không thể thay thế. Hãy cùng khám phá một hiện tượng mà có lẽ ai trong chúng ta cũng từng trải qua, cái bẫy so sánh. Đó là khi bạn bắt đầu tập trung vào phát triển bản thân, sống đúng với giá trị của mình và tiến lên không ngừng. Và rồi, những người từng gắn bó với bạn bắt đầu nhận ra một sự thật không thể chối cãi. Sự vắng mặt của bạn để lại một khoảng trống lớn trong cuộc sống của họ. Đó là lúc mọi thứ trở nên thú vị. Họ cảm thấy khoảng trống ấy ngày càng rõ ràng. Khi họ cố gắng tiếp tục, có lẽ với người khác hoặc với những mối bận tâm mới, họ bắt đầu so sánh, một cách vô thức, nhưng không thể tránh khỏi. Không ai có thể thay thế được bạn. Đó là kết luận mà họ dần đi đến. Bạn không còn là một sự hiện diện mờ nhạt trong cuộc sống của họ nữa. Bạn đã trở thành người đặc biệt, người mà họ không dễ dàng quên được. Và ở đây, bạn không làm gì cả ngoài việc sống cuộc đời của mình. Seneca từng nói, chúng ta thường chịu đau khổ trong tưởng tượng nhiều hơn là trong thực tế. Trong khi họ chìm đắm trong tưởng tượng, so sánh giữa hiện tại và quá khứ khi bạn còn ở bên, thì bạn, người đã bước ra khỏi mối quan hệ đó, lại đang sống trọn vẹn trong thực tại. Bạn tiến lên mỗi ngày, không nhìn lại và không hối tiếc. Bạn không cần biết họ đang làm gì hay nghĩ gì, bởi bạn quá bận rộn với hành trình phát triển cá nhân, theo đuổi hạnh phúc và sự viên mãn của chính mình. Hãy hình dung thế này, họ đang trải qua ngày tháng của mình, có thể ở bên người mới hoặc chìm trong guồng quay thường nhật. Nhưng sâu trong lòng họ, có một điều mà họ không thể che giấu, không ai có thể so sánh được với bạn. Những cử chỉ của bạn, sự lắng nghe, cách bạn hỗ trợ và đồng hành, tất cả đều là những điều độc nhất vô nhị. Bạn không chỉ là một phần trong cuộc sống của họ, bạn đã từng là ánh sáng. Và giờ đây, họ nhận ra rằng ánh sáng đó không dễ gì thay thế. Giống như một bữa ăn tinh tế mà khi đã nếm trải hương vị tuyệt hảo, mọi thứ khác đều trở nên nhạt nhẽo. Họ cũng đang trải qua điều tương tự. Họ so sánh những gì mình đang có với những gì từng có khi ở bên bạn. Nhưng trớ trêu thay, bạn, người từng mang lại điều đó, lại hoàn toàn không quan tâm đến sự so sánh này. Tại sao? Vì bạn đã học được cách đặt bản thân lên hàng đầu. Bạn quá bận rộn để sống trọn vẹn, để theo đuổi niềm vui, hạnh phúc và trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình mỗi ngày. Họ có thể hối tiếc, có thể gặm nhấm nỗi đau từ khoảng trống bạn để lại, nhưng bạn thì không. Bạn không để quá khứ kéo mình xuống. Bạn không quan tâm đến việc họ nghĩ gì, làm gì, hay cảm thấy thế nào. Bạn đang vươn lên, từng bước một, từng ngày một. Và chính sự phát triển này là điều khiến bạn trở nên hấp dẫn một cách tự nhiên, không cần phải cố gắng. Khi họ càng chìm trong sự so sánh, họ càng nhận ra giá trị của bạn. Bạn không phải là một sự thay thế tạm bợ, một cái tên dễ dàng bị lãng quên. Bạn là người đã mang lại ý nghĩa, niềm vui và đôi khi cả sự thay đổi tích cực trong cuộc sống của họ. Những khoảnh khắc ở bên bạn là độc đáo, không thể tái hiện. Họ nhận ra điều đó, dù muộn màng, và sự hối tiếc của họ chỉ làm tăng thêm sự tương phản giữa hiện tại và những gì họ đã đánh mất. Nhưng bạn thì sao? Bạn không bị mắc kẹt trong cái bẫy đó. Bạn không so sánh, không hối tiếc. Bạn đã vượt qua. Bạn tập trung vào những gì nằm trong tầm kiểm soát của mình, sự phát triển cá nhân, những niềm vui mới và một tương lai mà bạn làm chủ. Như Seneca từng nói, hạnh phúc không nằm ở những gì ta mất đi, mà ở cách ta chấp nhận và tiếp tục tiến lên. Bạn đã chọn tiến lên, và chính lựa chọn đó khiến bạn trở nên mạnh mẽ và tự do. Cái bẫy so sánh, đối với họ, là một vòng luẩn quẩn của tiếc nuối và đau khổ. Nhưng đối với bạn, đó là một chương đã khép lại. Bạn đã bước ra khỏi vòng xoáy ấy, và giờ đây bạn đang sống với sự tự do, tự trọng và tự tin. Bạn biết rằng giá trị của mình không phụ thuộc vào việc họ nghĩ gì hay làm gì, và chính điều đó khiến bạn trở thành một nguồn năng lượng không thể thay thế. Hãy tiếp tục sống cuộc đời của mình một cách trọn vẹn. Hãy để sự so sánh, tiếc nuối và hối hận trở thành vấn đề của họ, không phải của bạn. Bạn đang vươn lên, và đó chính là điều quan trọng nhất. Sống tự tin và làm chủ cuộc đời, sức mạnh của sự tự chủ. Như Marcus Aurelius từng nói, hành động với ý thức rõ ràng và đừng để bị làm phiền bởi những điều bên ngoài. Đây là lời nhắc nhở sâu sắc rằng bạn đang sống cho chính mình, không phải để làm hài lòng hay phụ thuộc vào cảm xúc của người khác. Khi bạn đặt bản thân lên hàng đầu, bạn không chỉ tìm thấy sự tự do,
mà còn tạo nên một năng lượng mạnh mẽ khiến mọi người phải chú ý. Nếu bạn cũng đang trên hành trình phát triển cá nhân, hãy tự hào về điều đó. Hãy để lại bình luận với cụm từ "Tôi đang trở nên mạnh mẽ hơn mỗi ngày". Đây không chỉ là một lời tuyên bố, mà còn là minh chứng cho sự cam kết với bản thân, rằng bạn đang tập trung vào hạnh phúc của chính mình, vào hành trình mà chỉ bạn có thể kiểm soát. Đừng để những cái bẫy của sự so sánh hay những nỗ lực của người khác kéo bạn xuống. Hãy coi đó là cơ hội để bạn tỏa sáng rực rỡ hơn. Hạnh phúc và sự phát triển của bạn là những điều mà không ai có thể phủ nhận. Bạn là một ngọn hải đăng, kiên định, sáng ngời và đầy sức hút. Dù sớm hay muộn, những người từng coi thường bạn sẽ nhận ra điều này. Nhưng lúc đó, bạn đã ở một vị trí khác, một vị trí mà bạn hoàn toàn tự do, không còn phụ thuộc vào sự công nhận từ họ. Sức mạnh của tự tin và tự chủ. Bạn có biết rằng tự tin và mạnh mẽ tiến về phía trước chính là cách bạn thực sự giành chiến thắng? Hãy ngẫm lại xem, bạn đã thay đổi, bạn đã vươn lên, và điều đó không hề bị bỏ qua. Những người từng hiện diện trong cuộc sống của bạn giờ đây cảm thấy khoảng trống mà sự vắng mặt của bạn để lại. Không còn sự chú ý của bạn, họ trở nên bất an, và điều này bắt đầu ảnh hưởng đến họ một cách rõ rệt. Họ có thể bắt đầu thả những tín hiệu, những tin nhắn hay bài đăng trên mạng xã hội, hy vọng rằng bạn sẽ phản ứng. Nhưng khoan đã, đây không phải lúc để bạn nhảy vào. Bạn đã không còn là người sẵn sàng dành mọi sự chú ý và thời gian cho họ như trước đây. Bạn đã thay đổi. Giờ đây, bạn tập trung vào chính mình, vào những gì thực sự quan trọng với bạn. Khi họ thăm dò, cố gắng kiểm tra xem liệu bạn có còn quan tâm hay không. Bạn không cần vội vàng. Hãy đáp lại theo cách của riêng mình, điềm tĩnh, tự tin và đầy kiểm soát. Họ sẽ nhận ra rằng bạn không còn sống để làm hài lòng người khác, mà là để phát triển chính mình. Epicurus từng nói, không ai có thể tự do nếu không làm chủ được bản thân. Và giờ đây, bạn đang làm chủ cuộc sống của mình một cách mạnh mẽ nhất. Bạn là ai trong mắt họ? Hãy tưởng tượng họ đang cảm nhận sự bất lực của mình. Họ nhận ra bạn không còn dễ dàng lung lay bởi những nỗ lực hời hợt từ phía họ. Họ bắt đầu hiểu rằng, để quay lại cuộc sống của bạn, họ cần phải cố gắng hơn nhiều. Bạn không còn là người dễ chinh phục. Thay vào đó, bạn đã trở thành một người đầy giá trị, một người không dễ dàng bị tác động bởi những nỗ lực nửa vời. Điều này làm bạn trở nên khao khát hơn trong mắt họ. Họ hiểu rằng, nếu muốn thực sự trở lại, họ phải nỗ lực để chứng minh giá trị của chính mình, thay vì chỉ trông chờ vào sự nhượng bộ từ bạn như trước đây. Giữ vững lập trường và vươn lên. Nếu bạn đã sẵn sàng giữ vững lập trường, tập trung vào chính mình, và không để những nỗ lực hời hợt kéo bạn xuống, hãy tuyên bố điều đó. Hãy để lại bình luận với cụm từ "Tôi luôn vững bước". Đây không chỉ là một câu nói, mà là một cam kết mạnh mẽ với chính bản thân bạn. Cam kết rằng bạn sẽ không lùi bước, không thỏa hiệp với những tiêu chuẩn thấp, và luôn tập trung vào sự phát triển và hạnh phúc của mình. Hãy nhớ rằng, bạn không sống để làm hài lòng người khác. Bạn đang sống để làm chủ cuộc đời mình. Khi bạn giữ vững niềm tin vào chính mình, bạn không chỉ trở nên mạnh mẽ hơn mà còn xây dựng được một cuộc sống mà bạn hoàn toàn tự do. Họ sẽ nhận ra giá trị của bạn, nhưng khi đó, bạn đã không còn phụ thuộc vào sự công nhận của bất kỳ ai. Bạn đang sống vì bạn, và đó là sức mạnh lớn nhất. Giữ vững lập trường, bí quyết thu hút mọi điều tuyệt vời về phía bạn. Các bạn à, giữ vững lập trường không có nghĩa là lạnh lùng hay xa cách. Đó là sự nhận thức rõ ràng về giá trị bản thân, là quyết tâm không bao giờ chấp nhận điều gì ít hơn những gì bạn xứng đáng. Đây chính là cách bạn tiếp tục giữ quyền kiểm soát, tự tin tiến về phía trước, và từng bước lật ngược tình thế. Hãy nhớ, bạn là người quyết định con đường mình sẽ đi. Giờ đây, hãy cùng nhìn nhận một sự thật quan trọng, đã đến lúc ngừng chạy theo và bắt đầu thu hút. Đúng vậy, thay vì cứ mải mê đuổi theo những thứ không thuộc về mình, hãy dừng lại, làm chủ cuộc sống, và để những điều tuyệt vời tự tìm đến bạn. Hãy thử tưởng tượng, đã bao lần bạn cảm thấy cần phải chạy theo một ai đó hoặc điều gì đó, nghĩ rằng chúng sẽ mang lại hạnh phúc. Nhưng cuối cùng, bạn chỉ cảm thấy mệt mỏi và trống rỗng. Đừng lo, điều này không phải hiếm gặp. Chúng ta đều đã từng mắc kẹt trong vòng lặp ấy. Marcus Aurelius, một nhà triết học khắc kỷ, từng nói, đừng đi theo lối mòn của người khác, hãy bước trên con đường của riêng mình. Vậy nên, đã đến lúc dừng lại. Dừng việc cố làm hài lòng người khác, dừng việc chạy theo những thứ không thuộc về mình, và bắt đầu tập trung vào chính bạn.
cỏ không xanh hơn ở phía bên kia hàng rào. Chúng ta thường nghĩ rằng nếu có một ai đó mới, một cơ hội mới hay một mối quan hệ mới, mọi thứ sẽ tốt đẹp hơn. Nhưng thực tế thì sao? Khi ai đó rời bỏ bạn, họ nghĩ rằng ngoài kia có điều gì đó tốt hơn đang chờ đón. Tuy nhiên, thời gian sẽ khiến họ nhận ra rằng những gì họ từng có với bạn mới thực sự đặc biệt. Họ bắt đầu so sánh, một cách vô thức hoặc ý thức, và cuối cùng nhận ra mình đã đánh mất điều quý giá. Còn bạn thì sao? Bạn không chờ họ quay lại. Bạn không ngồi đó hy vọng rằng họ sẽ nhận ra sai lầm của mình. Thay vào đó, bạn sống cho chính mình. Bạn tập trung vào sự phát triển cá nhân, trở thành phiên bản tốt nhất của bản thân mỗi ngày. Như Seneca từng nói, hạnh phúc thực sự không đến từ những thú vui bên ngoài, mà từ khả năng làm chủ bản thân. Bạn không cần tìm kiếm hạnh phúc từ người khác, bạn tự tạo ra nó từ bên trong. Điều tuyệt vời nhất xảy ra khi bạn ngừng chạy theo và tập trung vào bản thân. Khi bạn phát triển, hoàn thiện chính mình, mọi người sẽ bắt đầu chú ý. Họ sẽ nhận ra rằng, trong khi họ lạc lối, bạn đã trở nên mạnh mẽ hơn, tự tin hơn, và không cần sự xác nhận từ bên ngoài để cảm thấy đủ đầy. Đó chính là sức mạnh thực sự của bạn. Epictetus từng nói bạn không thể kiểm soát những gì xảy ra, nhưng bạn có thể kiểm soát cách bạn phản ứng với chúng. Vậy nên, thay vì lo lắng và chạy theo, hãy đứng vững và tập trung vào chính mình. Làm thế nào để thu hút thay vì đuổi theo? Đầu tiên, ngừng tìm kiếm sự xác nhận từ người khác. Khi bạn không còn cố gắng làm hài lòng mọi người và thay vào đó sống đúng với những gì bạn tin tưởng, bạn sẽ tự nhiên trở nên hấp dẫn. Khi bạn tự tin, bạn sẽ thu hút những người có cùng năng lượng với mình, trong khi những người không phù hợp sẽ tự rời đi, và điều đó hoàn toàn ổn. Thứ hai, tập trung vào sự phát triển cá nhân. Đặt ra mục tiêu, học hỏi và không ngừng tiến bộ. Mỗi ngày, bạn sẽ cảm thấy tốt hơn về bản thân và đồng thời tỏa ra năng lượng tích cực mà người khác không thể không chú ý. Seneca từng nói những người thành công không phải là người sống một cuộc đời dễ dàng, mà là người biết cách làm chủ những khó khăn. Vậy nên, hãy tiếp tục tiến lên và không ngừng hoàn thiện chính mình. Thứ ba, học cách buông bỏ. Nếu ai đó không nhận ra giá trị của bạn, đừng cố gắng chứng minh. Buông bỏ không phải là từ bỏ, mà là trao cho mình cơ hội để tìm thấy những điều tốt đẹp hơn. Bạn không cần níu giữ những thứ không thuộc về mình, bởi sự tự do và hạnh phúc nằm ở việc bạn biết mình xứng đáng với điều gì. Đừng sống để làm hài lòng người khác. Các bạn à, giữ vững lập trường không phải là cố gắng kiểm soát người khác hay chứng minh rằng bạn quan trọng. Đó là việc biết rõ giá trị của mình, tập trung vào bản thân và sống một cuộc đời ý nghĩa. Bạn không cần bất kỳ ai xác nhận giá trị của bạn, bởi bạn đã tự mình làm điều đó. Hãy nhớ rằng, khi bạn dừng chạy theo, bạn không mất đi gì cả. Thay vào đó, bạn tạo cơ hội cho chính mình để sống tốt hơn, mạnh mẽ hơn. Và điều tuyệt vời nhất là, những người từng xem nhẹ bạn sẽ nhận ra giá trị của bạn. Nhưng khi ấy, bạn đã không còn cần sự công nhận của họ. Nếu bạn sẵn sàng sống một cuộc đời đầy tự do, tự tin và ý nghĩa, hãy để lại bình luận với cụm từ "Tôi đang trở nên mạnh mẽ hơn mỗi ngày". Đây không chỉ là một tuyên bố, mà là cam kết rằng bạn sẽ luôn đặt sự phát triển, hạnh phúc và giá trị bản thân lên hàng đầu. Bạn xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất, và chúng sẽ đến với bạn khi bạn ngừng chạy theo và bắt đầu sống cho chính mình. Sức mạnh của việc yêu thương và tôn trọng bản thân. Như Marcus Aurelius từng nói, đừng bao giờ ngừng yêu thương bản thân mình. Đây không phải chỉ là lời khuyên, mà là một nguyên tắc sống giúp bạn nắm quyền kiểm soát trong mọi mối quan hệ. Khi bạn thực sự yêu bản thân mình, bạn sẽ không cần bất kỳ ai khác để cảm thấy đủ đầy. Chính sự tự tin và độc lập này làm thay đổi toàn bộ động lực trong các mối quan hệ của bạn. Những người từng rời bỏ bạn sẽ nhận ra rằng họ đã đánh mất điều gì đó đặc biệt. Họ sẽ bắt đầu nhận thấy rằng có không xanh hơn ở bên kia hàng rào. Những gì họ tưởng chừng là cơ hội tốt hơn chỉ khiến họ nhận ra sự quý giá của những điều mà bạn đã mang lại. Họ sẽ cảm thấy mất mát và, không sớm thì muộn, họ sẽ cố gắng quay lại. Nhưng bạn đã thay đổi. Bạn không còn là người dễ dàng mở lòng như trước đây. Bạn đã trưởng thành, đã mạnh mẽ hơn, và giờ đây họ phải chứng minh rằng họ xứng đáng có một vị trí trong cuộc sống của bạn. Điều này không phải là kiêu ngạo, mà là sự tôn trọng bản thân. Khi bạn yêu thương chính mình, bạn đặt ra những tiêu chuẩn rõ ràng cho cách người khác đối xử với mình. Vì vậy, nếu họ quay lại, đừng vội vàng chấp nhận.
Hãy để họ chứng minh rằng họ đã học được từ sai lầm, rằng họ sẵn sàng nỗ lực và thay đổi để giành lại lòng tin của bạn. Và nếu họ không làm được điều đó, hãy nhớ rằng bạn đủ mạnh mẽ để tiếp tục tiến lên mà không cần họ. Cỏ không xanh hơn ở nơi bạn đuổi theo nó. Cỏ xanh hơn ở nơi bạn chăm sóc. Khi bạn tập trung vào bản thân, yêu thương và chăm sóc khu vườn của chính mình, bạn sẽ trở nên mạnh mẽ, đầy sức sống và rực rỡ hơn. Sự phát triển của bạn sẽ khiến mọi người xung quanh không thể không chú ý. Và chính lúc đó, họ sẽ nhận ra giá trị của bạn. Đây không phải là phép màu, mà là kết quả của sự tập trung vào bản thân. Khi bạn yêu thương chính mình, bạn không cần kiểm soát người khác để cảm thấy quyền lực. Quyền lực thực sự nằm ở việc kiểm soát chính mình. Bạn biết rõ giá trị của mình và bạn không chấp nhận bất cứ điều gì ít hơn điều bạn xứng đáng. Bạn đã sẵn sàng nắm quyền kiểm soát chưa? Nếu bạn đã sẵn sàng để sống một cuộc đời đầy tự tôn và tự tin, hãy tuyên bố điều đó. Hãy để lại bình luận với câu "Tôi vững vàng". Đây không chỉ là một câu nói, mà là một lời khẳng định rằng bạn biết mình xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất, và bạn sẽ không dừng lại cho đến khi đạt được điều đó. Hãy nhớ rằng, không phải ai cũng xứng đáng có mặt trong cuộc sống của bạn. Họ cần phải chứng minh giá trị của mình, và điều đó chỉ xảy ra khi bạn giữ vững lập trường, tập trung vào việc chăm sóc bản thân, phát triển mỗi ngày, và trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Khi bạn làm điều đó, bạn không chỉ thu hút những điều tốt đẹp, mà còn khiến những người từng đánh mất bạn nhận ra rằng họ đã bỏ lỡ một điều vô giá. Quyền lực nằm trong tay bạn. Đừng tìm kiếm nó ở nơi khác, hãy xây dựng nó từ bên trong. Bạn đã đủ mạnh mẽ để kiểm soát cuộc sống của mình và tiến về phía trước, bất kể ai đó quyết định quay lại hay không. Bạn không chỉ là người xứng đáng, bạn là người không thể thay thế. Sức mạnh của sự kiểm soát và giá trị bản thân để họ phải theo đuổi bạn. Bạn đã lấy lại quyền kiểm soát cuộc sống của mình, và giờ đây là lúc để người khác phải chú ý đến bạn, ngưỡng mộ bạn và nỗ lực để giành lại bạn. Hãy nhớ, bạn không cần đuổi theo bất kỳ ai. Hãy để họ tự tìm đến bạn. Hãy tưởng tượng, khi họ nghĩ rằng có thể tìm thấy điều gì đó tốt hơn và quyết định rời xa bạn, họ tin rằng mình đang nắm quyền kiểm soát. Nhưng bạn thì sao? Bạn không hoảng sợ, không van xin, không cố gắng níu giữ. Bạn im lặng, tập trung vào bản thân và tiếp tục phát triển. Chính sự im lặng và kiên định ấy là sức mạnh thực sự. Khi bạn không còn đuổi theo, bạn trở thành tâm điểm. Sự tự tin mà bạn toát ra khiến họ bắt đầu cảm thấy lo sợ. Lo sợ rằng họ đã đánh mất bạn. Lo sợ rằng bạn sẽ tiếp tục tiến lên và tìm được những điều tốt hơn, trong khi họ bị bỏ lại phía sau. Họ hoảng sợ, còn bạn bình thản. Giờ đây, trong khi bạn vẫn tiếp tục phát triển, trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình mỗi ngày, họ bắt đầu nhận ra rằng cỏ không xanh hơn ở bên kia. Họ cảm thấy hoảng loạn, sợ mất bạn vào tay người khác, và bắt đầu tìm cách quay lại. Họ sẽ dùng những lời nói ngọt ngào, những cử chỉ hào nhoáng để cố gắng lấy lòng bạn. Nhưng bạn đã thay đổi. Bạn không dễ bị thuyết phục. Bạn không vội vàng quay lại vòng tay của họ chỉ vì họ lo sợ hay hối hận. Nếu họ thực sự muốn giành lại bạn, họ phải chứng minh bằng hành động, không phải lời nói. Như Epictetus đã nói, không ai là tự do nếu không làm chủ được bản thân. Bạn đang làm chủ cảm xúc của mình, không để bất kỳ ai chi phối, và điều đó chính là sức mạnh thực sự. Bạn là người nắm quyền kiểm soát. Lần này, bạn không phải người chạy theo. Họ sẽ là người truy đuổi. Nhưng giờ đây, bạn là người đặt ra luật chơi. Bạn không vội vàng trả lời tin nhắn của họ, không sắp xếp lại lịch trình chỉ vì họ muốn gặp bạn. Bạn đã thay đổi, đã tiến lên, và nếu họ muốn trở lại cuộc sống của bạn, họ phải nỗ lực để bắt kịp bạn. Hãy nhớ rằng, bạn không cần phải hạ thấp tiêu chuẩn của mình chỉ vì ai đó hối hận. Bạn đã biết rõ giá trị của mình. Như Marcus Aurelius từng nói, hãy giữ vững nguyên tắc và không bao giờ để mất kiểm soát vì người khác. Đây chính là lúc bạn thể hiện bản lĩnh, để họ theo đuổi bạn, chứ không phải ngược lại. Cỏ xanh hơn ở nơi bạn chăm sóc. Hãy luôn nhớ rằng, cỏ không xanh hơn ở nơi bạn đuổi theo. Nó xanh hơn ở nơi bạn chăm sóc và vun trồng. Bạn đã dành thời gian chăm sóc bản thân, phát triển từng ngày, trở nên mạnh mẽ và tự tin hơn. Bây giờ là lúc để họ nhận ra giá trị của bạn. Họ có thể ngưỡng mộ bạn, có thể cố gắng lấy lại vị trí trong cuộc sống của bạn, nhưng bạn không cần sự ngưỡng mộ đó để xác định giá trị của mình.
bạn đã biết rõ mình xứng đáng với điều gì và sẽ không thỏa hiệp chỉ để làm hài lòng người khác. Hãy tuyên bố sức mạnh của bạn. Nếu bạn đã sẵn sàng đứng vững, giữ vững lập trường và để họ đối mặt với nỗi sợ hãi cùng nỗ lực giành lại bạn, hãy tuyên bố điều đó. Hãy để lại bình luận với câu "Tôi không thể lay chuyển". Đây không chỉ là một lời tuyên bố, mà là cam kết mạnh mẽ rằng bạn biết rõ giá trị của mình và không chấp nhận điều gì ít hơn những gì bạn xứng đáng. Bạn là người làm chủ cuộc đời. Cuối cùng, hãy luôn nhớ rằng bạn không cần ai khác để chứng minh giá trị của mình. Bạn tự biết mình xứng đáng với điều gì. Sự tự tin, sức mạnh và khả năng kiểm soát bản thân chính là những gì khiến bạn trở nên đặc biệt. Những ai thực sự nhận ra giá trị của bạn sẽ phải nỗ lực để có được bạn, và bạn hoàn toàn có quyền quyết định họ có xứng đáng hay không. Nếu bạn cảm thấy thông điệp này truyền cảm hứng, hãy nhấn nút thích và chia sẻ nó với những người cần nghe. Bạn luôn nắm quyền kiểm soát cuộc sống của mình, và đó chính là sức mạnh lớn nhất của bạn. Để video thêm phần ý nghĩa, các bạn hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè nhé. Điều đó sẽ là động lực rất lớn để mình tiếp tục mang đến những câu chuyện hay và ý nghĩa hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều.